Bạn có bao giờ tự hỏi những bí mật nào đang bị chôn vùi dưới bức tường băng Nam Cực? Bức tường băng này khổng lồ đến mức nào? Nó cao hàng trăm mét, kéo dài hàng ngàn cây số. Bạn không nghe nhầm đâu. Không giống Bắc Cực, nơi chỉ là những tảng băng trôi nổi trên mặt biển. Tại Nam Cực, từng có đội khảo sát khoan sâu xuống hàng ngàn dặm. Phát hiện bên dưới không chỉ có đất liền mà còn tồn tại cả những hồ nước, tựa như một thế giới khác biệt hoàn toàn. Đó chính là lục địa Nam Cực đầy bí ẩn. Bạn có dám tin không? Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước. Chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Câu chuyện này nhuốm màu liêu trai. Hôm nay chúng ta cùng mở hồ sơ số 194616118 với mật danh Bức tường băng Nam Cực. Lưu ý, nội dung chưa được kiểm chứng, chỉ mang tính chất giải trí, hãy cân nhắc trước khi xem. Tại tận cùng của Nam Cực, một bức tường băng bí ẩn đứng sừng sững giữa đất trời. Nó không phải là sông băng thông thường, mà như được kết tinh từ băng giá vạn năm. Trong suốt và sáng bóng, tựa như một tấm gương đồng khổng lồ. Về những bí mật ẩn sau bức tường ấy, lời đồn đại chưa bao giờ dứt. Kẻ cho rằng đó là ranh giới của thế giới song song, người bảo là hậu duệ Atlantis. Cũng có người tin vào nền văn minh ngoài hành tinh, thậm chí có giả thuyết hoang đường rằng phía đằng sau bức tường ấy là nơi ngự trị của các vị thần. Bất kể là gì, đó đều là sự thật mà nhân loại không dám đối diện. Vậy Sơn Hải Kinh có đáng tin? Vùng đất tận cùng bí hiểm với những quái nhân có khuôn mặt người, những vị thần thân thú chạy nhanh tựa gió, canh giữ biên giới của thế giới. Tất cả khiến ta thêm tò mò, rốt cuộc bức tường băng đang che giấu điều gì? Hãy bắt đầu với những câu chuyện từ một thế kỷ trước. Vào thế kỷ 19, một học giả người Anh tên Robert đã có một ý tưởng táo bạo. Trong cuốn sách thiên văn của mình, ông viết rằng tường băng Nam Cực không đơn thuần là băng, mà là đường phân giới giữa thiên và địa. Phía bên này là thế giới song song chúng ta đang sống, còn phía bên kia là đại dương của tâm trí, nơi hỗn mang đầy rẫy những bí ẩn. Lập luận của ông tương đồng với mô tả thiên địa như quả trứng trong Sơn Hải Kinh. Bên ngoài là hỗn mang, bên trong là nhân gian, nghe có vẻ kỳ ảo. Nhưng thời đó rất nhiều người tin vào điều này. Thậm chí có những nhà thám hiểm đã liều mạng đến Nam Cực để xác thực. Đến năm 1946, câu chuyện trở nên kỳ dị hơn bao giờ hết. Một thiếu tướng hải quân Mỹ tên Byrd đã dẫn đội thám hiểm bay thẳng đến Nam Cực. Họ muốn vượt qua bức tường băng để xem đằng sau đó rốt cuộc là gì. Kết quả, khi vừa tiếp cận, những điều kỳ lạ đã xảy ra. Nhật ký bay của Byrd khi chép lại rằng la bàn đột nhiên điên cuồng xoay chuyển trong biển mây ngoài cửa sổ. Bất ngờ xuất hiện một thành phố tỏa ánh kim, những công trình kiến trúc cao lớn, bề mặt lấp lánh dòng ánh sáng như thủy ngân, phác thảo giống hệt Atlantis trong truyền thuyết. Đội thám hiểm sững sờ kinh ngạc, nhưng chưa kịp nhìn rõ, chiếc máy bay như bị một lực lượng vô hình đẩy lùi, tín hiệu cắt đứt hoàn toàn. Không lâu sau khi trở về, Byrd qua đời. Trước lúc lâm chung, ông thì thầm rằng đằng sau bức tường băng có một nền văn minh cao đẳng. Họ dùng bức tường để bao vây nhân loại, như cách nuôi nhốt sinh vật để quan sát. Lời đồn lan xa, ngay cả một bộ phận giới học thuật cũng bắt đầu bán tín bán nghi. Mãi cho đến năm 2002, một sự kiện kỳ quái khác lại xảy ra. Một đoàn quay phim từ California tìm đến Nam Cực làm phim tài liệu. Họ mang theo máy ảnh với quyết tâm vén màn bí mật bức tường băng. Thế nhưng chỉ vài ngày sau, cả đội đã biến mất hoàn toàn. Như hờ bị băng tuyết nuốt chừng. Vài tháng sau, đội cứu hộ tìm thấy máy quay của họ sâu trong vùng băng giá. Đoạn phim bên trong khiến người xem lạnh sống lưng. Trong đó, đoàn phim phát hiện một hang động sâu không đáy dưới đáy tường băng. Vách hang đầy những điểm lôi kỳ lạ, xếp thẳng tắp như bánh răng. Khi ánh sáng quét sâu vào trong hang, lộ ra một bức tượng kim loại khổng lồ, sinh vật hình người có cánh, đang nâng một khối tinh thể phát sáng màu xanh, trông giống hệt vũ xà thần của nền văn minh Maya. Đáng sợ hơn là trong vài giây cuối của đoạn băng, màn hình đột nhiên nhiễu sóng, nhưng ta có thể nghe rõ một giọng nam trầm bằng tiếng Anh nói rằng: "Quay về đi, đây không phải nơi con người có thể đến." Vấn đề là trong đoàn phim không ai biết nói tiếng Anh, nơi đó cũng chưa từng thấy người sống nào khác. Giọng nói này từ đâu mà ra, không ai giải thích nổi. Công nghệ ngày càng hiện đại, vệ tinh và thiết bị bay không người lái cho phép nhân loại quan sát toàn cảnh bức tường băng từ trên cao, nhưng hình ảnh thu được lại càng khó hiểu. Năm 2018, vệ tinh Mỹ chụp được một cái bóng đen khổng lồ ở giữa bức tường, hình thù như chiếc đĩa lớn úp ngược, cảnh sắc nét đến khó tin, cứ như vật thể nhân tạo. Năm 2024, một tổ chức có tên Hiệp hội Địa phẳng đã thả thiết bị không người lái bay qua khu vực băng trôi gần tường băng và truyền về 3 giây hình ảnh.
Dưới đáy tường băng đột nhiên xuất hiện một cánh cổng được đan từ những dây leo phát sáng. Sau cánh cổng thấp thoáng đồng cỏ xanh và những tòa tháp pha lê tinh xảo lơ lửng. Đỉnh tháp lóe lên ánh vàng. Giống hệt ánh sáng xuất hiện trong sự kiện Tunguska ở Nga năm 1908. Có người suy đoán đó là tháp năng lượng của người ngoài hành tinh, dùng để thu thập năng lượng huyền bí. Kỳ quái hơn, nhân viên các trạm nghiên cứu Nam Cực thường kể rằng dưới tường băng luôn nghe thấy những rung động tần số thấp như nhịp tim, truyền qua lớp băng dày. Các nhà khoa học đo đạc bằng thiết bị, phát hiện rung động này xuất hiện sau mỗi 23 giờ 56 phút tần suất, tương đồng với sóng alpha trong tuyến tùng của não người, như một bộ máy lên dây cót. Năm 2016, các nhà khoa học Nga đã khoan sâu dưới tường băng, tìm thấy một mẫu DNA 100.000 năm tuổi. Sau khi kiểm tra phát hiện, mặc dù đây là DNA người, nhưng có chuỗi gen mà con người hiện đại chưa từng thấy, trùng khớp với mô tả về thần tộc viễn cổ trong truyền thuyết có khả năng bay trời độn đất. Một số người còn nói rằng trong đêm cực, đứng trước tường băng có thể nhìn thấy những bóng người mờ ảo lay động bên trong lớp băng. Họ mặc áo choàng La Mã cổ đại, tay cầm những cái cây tỏa sáng, giống với nàng thơ Muse trong thần thoại Hy Lạp. Đáng sợ nhất là truyền thuyết cho rằng bức tường này không hề hình thành tự nhiên mà là một nhà tù do người ngoài hành tinh dựng lên, biến trái đất thành một phòng thí nghiệm lớn, sinh vật cao đẳng ngoài tường. Thông qua việc kiểm soát sự đóng băng và tan chảy của tường băng để điều chỉnh khí hậu trái đất, quan sát sự phát triển của nhân loại, năm 1952, sau khi tướng Byrd bay qua tường băng lần thứ hai, ông đã nói với Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ Eisenhower rằng phía sau tường băng có một nền văn minh siêu cấp với hàng chục tỷ dân, là hậu duệ của Atlantis, và một nền văn minh cổ xưa khác tên là Lemuria. Họ biết du hành thời gian. Bức tường băng chính là lá chắn năng lượng bằng tinh thể phản trọng lực, chuyên dùng để cô lập nhân loại. Những điều này nghe như chuyện hoang đường, nhưng sự kiện UFO tại Nam Cực khiến người ta không thể không tin. Năm 1965, đoàn thám hiểm Anh nhìn thấy một vật thể hình tam giác phát sáng lơ lửng trên mặt băng. Năm 2019, vệ tinh đa quốc gia đồng loạt chụp được hình ảnh phía sau tường băng. Đột nhiên xuất hiện rồi lại biến mất bóng dáng của một thành phố. Mỗi lần phát hiện đều như đang thách thức nhận thức nhân loại. Những câu chuyện này đã kể suốt bao nhiêu năm, nhưng bức tường băng vẫn ở đó, lặng lẽ đứng giữa bão tuyết Nam Cực, như đang canh giữ một bí mật kinh thiên động địa. Kẻ bảo đó là căn cứ người ngoài hành tinh, người cho là cánh cổng dẫn đến thế giới khác. Cũng có người nói đó là sân tập luyện do các vị thần để lại. Mỗi khi cực quang đổ bóng lên tường băng, mỗi khi tiếng tim đập dưới lớp băng sâu vang lên đúng giờ, những suy đoán về thế giới sau tường lại không thể dừng lại. Thậm chí có người còn nói, khi bạn chằm chằm nhìn vào bức tường băng, đằng sau bức tường ấy cũng có một đôi mắt đang nhìn ngược lại bạn, sự thật về vũ trụ, được giấu trong tia sáng le lói sâu thẳm dưới lớp băng kia. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.